Emma ơi, tớ muốn giới thiệu với cậu cô Lucy, một người bạn của tớ. Cô chào cháu, cô tên là Lucy, cô 51 tuổi và cô là người Cộng hòa Séc. Rất vui được gặp cháu. Chào các bạn và chào mừng các bạn đã quay trở lại với góc nhỏ Easy Vietnamese with Buddies hay EV của chúng mình. Các bạn vừa xem một đoạn hội thoại ngắn giữa cô Lucy, Violet và mình. Trong đoạn hội thoại đó, cô Lucy đã giới thiệu ngắn gọn về bản thân của cô ấy với mình. Để giới thiệu về bản thân mình thì các bạn sẽ nói gì nhỉ? Gửi lời chào, giới thiệu tên bạn, giới thiệu tuổi, giới thiệu quốc tịch hay bạn đến từ đâu? Vậy các bạn đã biết cách giới thiệu bản thân trong tiếng Việt chưa? Nếu chưa thì hãy tiếp tục xem video ngày hôm nay nhé. Vì trong video này mình sẽ giới thiệu với các bạn về cách giới thiệu bản thân đơn giản bằng tiếng Việt, bao gồm các câu chào, giới thiệu tên, giới thiệu tuổi và giới thiệu quốc tịch hay bạn đến từ đâu. Các bạn đã sẵn sàng chưa? Chúng mình hãy cùng nhau bắt đầu luôn thôi. Trước hết, hãy cùng xem lại cách cô Lucy giới thiệu về bản thân của cô ấy với mình nhé. Đầu tiên, cô Lucy đã gửi lời chào đến mình bằng câu cô chào cháu. Để bắt đầu giới thiệu về bản thân mình thì trước hết, chúng mình sẽ gửi lời chào đến người đối diện đúng không? Chúng mình đã làm một video chi tiết về cách chào hỏi tự nhiên hơn trong tiếng Việt rồi. Nếu các bạn chưa xem thì mình sẽ để link của video này ở bên dưới phần mô tả nhé. Quay trở lại với video ngày hôm nay, chúng mình hãy cùng xem kỹ lại cách cô Lucy nói lời chào nhé. Ở trong câu này, cô chính là đại từ nhân xưng chỉ cô Lucy hay chính là người tự giới thiệu. Còn cháu là đại từ nhân xưng chỉ mình, Emma hay chính là người đối diện. Các bạn dùng đại từ nhân xưng nào để chỉ mình và người đối diện thì hãy thay vào đây nhé. Ví dụ, cháu chào bác, em chào anh. Nếu các bạn chưa rõ về đại từ nhân xưng trong tiếng Việt thì hãy xem lại video về đại từ nhân xưng trong tiếng Việt của chúng mình. Link của video này sẽ ở bên dưới phần mô tả nhé. Chúng mình hãy cùng tiếp tục nhé. Cô Lucy đã giới thiệu tên của cô ấy sau khi gửi lời chào đến mình. Để giới thiệu tên của mình thì các bạn hãy thay đại từ nhân xưng chỉ bản thân mình vào chữ cô và tên của bạn ở cuối câu nhé. Ví dụ, mình tên là Emma. Ngoài ra, các bạn có thể giới thiệu tên của mình đơn giản hơn bằng cách bỏ đi chữ tên, giống như cách mình giới thiệu tên của mình ở đầu mỗi video, đó là mình là Emma. Còn có cách khác để bạn có thể giới thiệu tên của mình trong tiếng Việt, đó là tên cộng đại từ nhân xưng chỉ bạn cộng là cộng tên bạn. Ví dụ nhé, tên mình là Emma. Sau khi gửi lời chào và giới thiệu tên thì cô Lucy đã giới thiệu về tuổi của cô ấy. Tương tự như trên, các bạn hãy thay đại từ nhân xưng chỉ bản thân các bạn vào chữ cô và tuổi của bạn vào đây nhé. Để nói về tuổi của bạn thì các bạn cũng cần biết về cách đọc số trong tiếng Việt đúng không? Các bạn đã biết đọc số trong tiếng Việt chưa nhỉ? Nếu chưa thì hãy xem lại video về cách đọc số trong tiếng Việt của chúng mình nhé. Link của video cũng sẽ ở bên dưới phần mô tả. Và cuối cùng, cô Lucy đã giới thiệu về quốc tịch của cô ấy. Để giới thiệu về quốc tịch của bạn thì bạn chỉ cần nói đại từ nhân xưng chỉ bạn cộng là người cộng tên quốc gia của bạn trong tiếng Việt, giống như cô Lucy nhé. Ngoài ra, thay vì giới thiệu quốc tịch của bạn thì bạn có thể nói mình đến từ đất nước nào bằng câu sau đây nhé. Đại từ nhân xưng chỉ bạn cộng đến từ cộng tên quốc gia của bạn trong tiếng Việt. Ví dụ, thay vì nói cô là người Cộng hòa Séc, cô Lucy có thể nói là
cô đến từ Cộng hòa Séc. Đó là những câu giới thiệu về bản thân đơn giản trong tiếng Việt. Ngoài ra, tùy vào từng hoàn cảnh khác nhau, các bạn có thể bỏ đi câu giới thiệu về tuổi hay giới thiệu về quốc tịch, và cũng có thể thêm một số câu khác như giới thiệu về nghề nghiệp hay sở thích của bạn, và còn nhiều câu khác nữa. Ở trong phần giới thiệu về bản thân của mình thì cô Lucy đã nói thêm câu rất vui được gặp cháu, có nghĩa là nice to meet you trong tiếng Việt. Để tổng hợp lại những gì mình đã nói trong video ngày hôm nay, hãy cùng xem cách mình giới thiệu về bản thân với cô Lucy nhé. Cháu chào cô ạ. Tên cháu là Emma, cháu 24 tuổi và cháu là bạn thân của Violet. Mình đã bỏ đi câu về giới thiệu quốc tịch vì cô Lucy là bạn của Violet và mình nghĩ là cô ấy cũng đã biết mình là người Việt Nam. Mình cũng đã thêm câu cháu là bạn thân của Violet để nói với cô ấy về mối quan hệ giữa Violet và mình. Và đó là tất cả cho video ngày hôm nay. Nếu các bạn thấy video này hữu ích, đừng quên ấn like, share và subscribe cho kênh của chúng mình nhé. Nếu các bạn có bất kỳ câu hỏi, ý kiến hay góp ý nào, hãy đừng ngần ngại để lại nhận xét phía dưới và chúng mình sẽ đọc và trả lời sớm nhất. Tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong các video lần sau nhé. Bye!